có gì hết vậy? Nhỏ nhỏ con hả? Ngày nó lạ mà yếu à. Này chắc hai mấy tuổi mấy? 30. Đó cũng muốn thằng ba được rồi đó. Không hả? Nếu thì chưa tốt nghiệp xong á. Cha nó Trang cũng cùng lên trường. Anh lấy cá không chị? Lấy chút nước cá. Để cho chị tiền nào. Món này nó lạ nhất. Mấy cái gì nó buồn quá. Đây đĩa mà 30.000 ký thôi. rồi bắt lắm bây giờ còn có chùa Không, thấy cái đó không nói gì. Rồi là mắc lắm. Qua đây con, qua đây là đáng nha. Đây là đang hành cái dấu. Dấu. Không còn để kèm. Hôm nay tôi học lớp 10 phải không? Năm thôi. Để nghe nói vậy. Em nó khổ lắm vậy hả? mấy đứa nó học xong nó ngủ trễ trưa có bữa ngủ bữa không Khỏi lo thằng nhỏ. Phải
chú nội. Chiều lộn. Chờ chú em. Rồi nè, cút mổ đổ về sau. Ngon lắm. Nó ăn cái việc chăm đi ha. Cái này là đi dành nha. Xoài này nó ngọt. Em mua cái xoài 30 ngàn em đâu đớn quá. Giờ lửa lắm mà về nhà thì mềm mà. Ra con cái không cháy rồi bị yêu. Gì không có nha. Cháy nó không bị ngã ra cái đấy. Ai cũng cái quý trò đi chợ kiếm cơ lắm. Thuốc mà ăn mày nghĩ sao chứ? Nên nhìn đối thuốc ăn. Lấy mình làm bờ này nó lấy khẩu để làm rửa tính sau có tiền cho mày cho vui chứ đâu. Thấy mày hay đứng trên hàng dừa bên kia à? Dạ đúng rồi, không mấy cái đó. Dạ đánh cháo á. Em chiều ngoại lúc nào thấy mẹ nó Ủa, hoài ở đâu chứ má? chim bồng qua đầu Dạ, gỗ. ở trên phòng hả?